Xin chào các em. Hôm nay là tuần 2, từ ngày mùng 1 đến mùng 7 tháng 3 2021. Thầy sẽ giảng chương 2, máy nén khí và hệ thống xử lý khí nén. Tiếng Anh gọi là Supply Elements. Như chúng ta đã biết, hệ thống điều khiển khí nén gồm hai cụm: thiết bị điều khiển và đối tượng điều khiển. Máy nén khí nó sẽ tạo ra cái năng lực khí nén để cung cấp cho đối tượng điều khiển và thiết bị điều khiển. Thì đấy là nội dung của chương này. Nội dung gồm phần một lớn là máy nén khí, trong đó thì trình bày nguyên lý của máy nén khí. Sau đó phần phân loại máy nén khí. 3 là các loại máy nén khí. Thì phần này thì có các video chúng ta xem bài giảng ha. Phần 4 là các thông số kỹ thuật của máy nén khí. Đây là phần máy nén khí. Phần thứ hai lớn là thiết bị xử lý khí nén. Một là các thành phần của khí nén, để chúng ta xem khí nén có những thành phần gì và yêu cầu chất lượng khí nén như thế nào, những thành phần nào cần phải loại bỏ. Thì đấy là cái nguyên tắc xử lý khí nén. Bài này, phần này chúng ta cũng cụ thể xem bài giảng. Phần thứ ba là bộ lọc khí nén. Ở đây chúng ta sẽ làm quen với công dụng, kết cấu, ký hiệu. Phần thứ tư là hệ thống thiết bị phân phối khí nén. Xem một trong nhà máy hệ thống thiết bị phân phối khí nén như thế nào thì chúng ta cũng sẽ làm quen. Và phần cuối cùng, bài tập chương 2. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào phần thứ nhất, một lớn tức là máy nén khí. Máy nén khí tiếng Anh gọi là compressor. Nguyên lý hoạt động của nó có hai nguyên lý. Nguyên lý thứ nhất là nguyên lý thay đổi thể tích, mình gọi là áp suất tĩnh. Có một lượng không khí được dẫn vào một buồng chứa có áp suất P1, thể tích V1. Đấy. Và sau khi nén, buồng chứa sẽ có áp suất P2 và thể tích nhỏ lại là V2. Trong quá trình nén, chúng ta coi nhiệt độ không đổi, và theo định luật Boyer-Mariotte thì ta có phương trình đẳng nhiệt P1 nhân V1 sẽ bằng P2 nhân V2. Như vậy, nhìn vào phương trình và sơ đồ thì chúng ta thấy khi thể tích giảm đi thì áp suất P2 tăng lên, thì đấy là áp suất được tạo thành của máy nén khí. Để minh họa cho cái sự biểu đồ sự phụ thuộc giữa áp suất P và thể tích V thì bây giờ chúng ta sẽ xem một cái video minh họa. In single stage compression, the pressure is increased continuously until the desired level is attained. When the piston moves down, the air is sucked into the cylinder. In the PV diagram, the cycle starts at pressure P1 and zero volume. The induction of air takes place until the point 1. At point 1, the cylinder is full of intake air and the volume of air is at its maximum. When the piston moves up, the volume of air reduces and the air is compressed to a higher pressure. In the PV diagram, the polytropic compression of air is represented by the curve 1-2. Here, the delivery air pressure and volume follows the law PV power N equals C. The high pressure air opens the delivery valve against the spring pressure and flows to the air receiver. In the PV diagram, the curve 2-3 represents the delivery of air at constant pressure P2. Chúng ta vừa xem cái video minh họa sự phụ thuộc giữa áp suất và thể tích. Xin thưa là nguyên lý thứ hai là nguyên lý động năng, mình gọi là áp suất động. Thì cái máy nén khí kiểu này gọi là máy nén khí kiểu ly tâm
tạo ra vận tốc khí, tức là động năng này nó đủ lớn để sau đó chuyển cái khối lượng áp suất đấy thành áp suất và lưu lượng của dòng khí dưới dạng xoắn ốc và đi và ở đường xả. Lưu lượng khí tạo ra của loại máy nén khí dạng này nó lớn hơn so với máy nén khí dạng thể tích. Ví dụ như là bơm nước. Nhưng mà trong cái khuôn khổ của điều khiển tự động bằng khí nén thì chúng ta chỉ quan tâm là tạo ra áp suất nguồn năng lượng khí nén theo nguyên lý là thay đổi thể tích. Còn nguyên lý động năng thì chúng ta không cần quan tâm. Bây giờ chúng ta sẽ sang phần thứ hai. Phân loại thì máy nén khí theo nguyên lý thể tích thì được phân loại theo tiêu chí. Một số tiêu chí thì trong đấy có những tiêu chí hay người ta hay sử dụng là xem cái mức áp suất nó nén được mức nào thì người ta gọi là máy nén khí kiểu cỡ nhỏ, áp suất nhỏ, rồi áp suất vừa và áp suất lớn. Còn nếu mà dựa vào cái dạng chuyển động để tạo ra áp suất P, áp suất nén đấy, thì có thể chuyển động đây là tiền tiến hoặc quay. Thì ví dụ thì ở đây máy nén khí kiểu piston là nén theo là tiền tiến, máy nén khí kiểu cánh gạt là theo kiểu quay, và máy nén khí kiểu trục vít cũng theo kiểu quay. Bây giờ chúng ta có một video minh họa phân loại máy nén khí. This air compressor consists of an electric motor that compresses air into a storage tank. The compressed air can be released at chosen pressure when required. How works an air compressor? What are the criteria for selecting a proper air compressor? Well, there exists a variety of different compressor types. Let's continue with an overview. Normally, the compressors used in the field of automation and workshops are the so-called positive displacement compressors. Here, pressure is excited when air is drawn in a chamber and the volume of this chamber is reduced. In this video, we want to confine ourselves to this type of compressors. Let's have a closer look at the reciprocating compressor. As the crankshaft turns, a piston reciprocates within the cylindrical housing. The inlet valve, also called suction valve, allows atmospheric air to enter the cylinder. This is done during a suction stroke of the cylinder.
The outlet or discharge valve opens at high pressure during the compression strike. Air heats up when it is compressed. This is a problem of each compressor. The result is not only a less efficient compression cycle, but also to a real danger of explosion if any inflammatory substances, such as oil or lubricant, get contact with the overheated air and piston. Therefore, the compression of a single-stage compressor is limited to an output pressure of about 10 bars, or 145 psi. To achieve higher pressures, you would use a multi-step compressor. Here, a two-stage compressor is shown. The large piston builds the first stage. The air leaving the first stage can now be cooled before it enters into the second stage. With a two-stage compressor, you achieve pressures over 20 bars or 290 psi. Multi-stage compressors with high power also can use water cooling to avoid overheating. Based on its working principle, the reciprocating compressor delivers only pulsed compressed air. Therefore, this type of compressor is used in conjunction with a tank. However, the use of a tank offers the advantage that the compressor can be operated with a two-point controller, resulting in less energy consumption and wear. The diaphragm compressor belongs to the family of the piston compressors. Here, the suction chamber is sealed from the piston by a diaphragm. As an advantage, the compressed air in the compression chamber does not come in contact with the lubricated piston, and thus can be kept free of oil. The weak point of a diaphragm compressor, in general, is its membrane itself, since the elasticity is limited. You would use the diaphragm compressor, for example, in the food industry or to fill divers' bottles. A totally different working principle has the so-called rotary compressor, also named as vane compressor. The typical rotary compressor has a cylindrical housing. Adjustable rotary vanes with its center point on an offset drive shaft have contact with the housing. So when the shaft rotates, these vanes create chamber of variable sizes. Air is sucked into the largest chamber, being compressed, and leaves the compressor at the smallest chamber. Advantage here is in the pulsation-free flow, in contrast to piston compressors. Therefore, an air tank may be optional. In addition, these compressors are quiet and relatively insensitive to dirt. Typical applications are, for example, wastewater treatment, fish breeding aeration, dust collection, vacuum packing, and so on. Đấy, thì chúng ta vừa xem cái video. Bây giờ có một khái niệm vô cùng quan trọng, tức là lưu lượng của bơm Q sẽ bằng là V nhân cho N, đơn vị là mét khối trên phút. Trong đó khái niệm mới, một cái khái niệm mới gọi là V, gọi là lưu lượng riêng, đơn vị của nó là mét khối trên vòng, và N là số vòng quay của rotor. Thì chúng ta để ý cái công thức thì lưu lượng của máy nén khí. Bây giờ ở phần 3 là các loại máy nén khí giới thiệu, thì ở trong bài giảng có và rất nhiều cái video, cho nên các loại máy nén khí thì chúng ta sẽ xem ở trong bài giảng. Bây giờ chuyển sang phần thứ tư. Điểm thứ tư là các thông số kỹ thuật của máy nén khí. Máy nén khí có những thông số cơ bản sau. Thứ nhất là lưu lượng khí nén Q, đơn vị là lít trên phút hoặc là mét khối trên phút. Như vậy lưu lượng máy nén khí của tổng thể nhà máy sẽ bằng lưu lượng của các thiết bị ở trong nhà máy nhân với hệ số 1,25. Đơn vị thứ hai, áp suất khí nén. P được tính bằng megapascal, 3 là kg lực trên cm vuông, PSI atmosphere, thì những đơn vị này chúng ta làm quen ở video đầu tiên. Đơn vị thứ ba là tỷ số nén. I sẽ bằng P2 chia P1. Trong đó P1 là áp suất của khí hút, từ ở cửa hút đấy, và P2 là áp suất của khí xả, và hai giá trị này đều phải ở giá trị tuyệt đối.
Đơn vị thứ tư, thông số thứ tư là công suất điện của máy nén khí ký hiệu PE, thì thường tính là watt, kW hoặc sức ngựa. Đó, thì công thức đó nó sẽ ra đơn vị PE, đơn vị watt khi lưu lượng phải chuyển ra mét khối trên giây, áp suất khí nén tính ra chuyển ra đơn vị 3, và cái giá trị này là giá trị tương đối từ giá trị đọc ở trên cái đồng hồ áp kế. Tí nghi là hiệu suất của động cơ. Và trong thực tế họ có những cái như cái hình vừa rồi là trên mỗi máy nén khí để họ có dán lên cái hình đó, và chúng ta để hai thông số là áp suất và cái công suất. Thế. Như vậy phần thứ nhất của máy nén khí là xong. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển phần thứ hai là thiết bị xử lý khí nén. Đầu tiên chúng ta nên biết là thành phần khí nén gồm cái gì. Thì xin thưa, không khí thì chúng ta như ta biết là nó gồm khí các loại khác nhau, rồi hóa chất, rồi dầu, vân vân. Trong đấy có hai đại lượng là hơi nước và bụi, là hai cái đại lượng quan trọng nhất ở trong không khí. Như vậy yêu cầu của chất lượng khí nén là chúng ta phải loại hơi nước, hai thành phần hơi nước và bụi ở trong không khí khí nén. Thì nhằm cung cấp khí nén có chất lượng và tiêu chuẩn về chất lượng khí thông dụng thì được đo bởi hai tiêu chuẩn là GESB 8391 và ISO. Hai tiêu chuẩn này đều đánh giá chất lượng khí theo 3 tiêu chuẩn: kích thước bụi, hơi nước là gồm độ khô, độ ấm và lượng hơi dầu. Như vậy là để mà đạt được yêu cầu chất lượng theo yêu cầu thì các nguyên tắc xử lý khí nén như thế nào? Thì ở đây giới thiệu về xử lý hơi nước, như vậy là độ khô, độ ẩm trong không khí, trong khí này của khí nén. Thì như chúng ta biết là không khí, hơi nước ở trong không khí muốn tách ra khỏi không khí thì nguyên tắc thứ nhất là làm nóng, từ cho nhiệt độ tăng lên, đun nóng lên thì hơi nước sẽ hấp thụ, bốc hơi. Đấy. Cái nguyên tắc thứ hai là để hơi nước ở trong không khí nó tách khỏi không khí thì người ta làm lạnh, từ cho nhiệt độ giảm đi và hơi nước sẽ ngưng tụ và nổ ra xuống dưới. Đấy. Từ hai nguyên tắc đó thì sẽ trình bày cái nội dung các phương pháp xử lý. Thì chúng ta sẽ xem bài giảng ở chương 2 từ slide 12 đến 17 là một số phương pháp xử lý khí nén bởi hai nguyên tắc là làm nóng và làm lạnh. Đây là một hình minh họa một hệ thống xử lý khí nén gồm từ máy nén khí qua bình tích chứa đến máy sấy khí là máy nén khí xử lý khí nén đấy. Và nội dung vào xử lý khí nén của chúng ta sẽ làm ở cùng là máy sấy khí. Như vậy là phần thiết bị xử lý khí nén là xong. Bây giờ chúng ta chuyển sang phần thứ ba, bộ lọc khí. Như ta đã biết, một số phương pháp xử lý khí nén trong công nghiệp đã trình bày phần trước. Tuy nhiên, trong một số lĩnh vực, ví dụ như những dụng cụ cầm tay sử dụng truyền động khí nén hoặc một số hệ thống điều khiển thì không nhất thiết phải xử lý khí nén như vậy. Đối với những hệ thống như vậy, ta chỉ cần bộ lọc, chỉ cần dùng bộ lọc, nó gồm 3 phần tử. Đó, đây là cái hình của bộ lọc. Phần tử thứ nhất gọi là van lọc khí, gọi là filter. Nguyên tắc lọc này là dùng lưới lọc hoặc màng lọc. Đây, những cái lỗ nhỏ hoặc lỗ to thì yêu cầu chất lượng của màng lọc như thế nào tùy theo các lỗ của màng lọc. Và đây là van lọc khí. Thứ hai là van áp suất, gọi là regulator. Van áp suất để điều chỉnh áp suất theo yêu cầu của người sử dụng. Và để thay
thay đổi áp suất được thì nguyên tắc của dòng chảy như ở chương 1 là ta chỉ cần thay đổi tiết diện chảy ice thì chúng ta thay đổi được áp suất. Và đây là cụm thứ hai, van áp suất có cái đồng hồ áp kỳ đó. Cụm thứ ba, van thứ ba là van tra dầu, gọi là lubricator. Nguyên tắc của cái này người ta gọi là bôi trơn kiểu sương mù, mà để làm được điều này thì người ta sẽ sử dụng nguyên lý gọi là ống Venturi. Nguyên lý của nó như nào thì xin thưa chúng ta sẽ trình bày kỹ ở chương tới, ở chương 3. Ở đây là van tra dầu. Ký hiệu tương ứng 3 cụm như vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ xem một video minh họa hoạt động của bộ lọc khí. This video will describe how industrial pneumatic systems work. These 5 types of components represent the most common elements used in these systems. The ultimate goal of this entire collection of components, in most cases, is to create motion that will do some type of work in an industrial setting. Pneumatics is one of the most widely used technologies to automate repetitive processes. Some common applications might be to move product from one place to another, or to press or clamp pieces of a product together. To best understand how the system works, we will start at the beginning with the compressor and follow the process through to the end goal of motion. The compressor generates the energy that powers the system in the form of compressed air. In order to generate compressed air, the compressor draws in atmosphere from its surroundings and squeezes it or confines it into a smaller space, creating the energy needed to drive the system. Once compressed, the air needs to be dried and cleaned so that harmful particulates such as rust or dirt does not clog up the moving parts in the system. The compressed air will travel through a tube or line to the next component, called an air preparation unit, or FRL. FRL is short for filter, regulator, and lubricator, which are common pieces that make up the air preparation unit. Typically, the first unit in the air preparation system is what is called a bulk liquid separator, which circulates or spins the air using specially shaped vanes. The rapid circulation of the pressurized air sheds unwanted moisture due to centrifugal force. The next unit is a filter, which further removes particulate and moisture in a two-stage process. Just like in the bulk liquid separator, a series of vanes or louvers in the filter circulates the air in the first stage. In the second stage, the air passes through a screen of sorts, called an element, in order to catch unwanted debris. Once dried and cleaned, it is common to adjust the level of air pressure coming out of the compressor. This adjustment has an impact on how much force the system generates. Higher pressure allows the actuator to put out more force, and lower pressure creates less force. The regulator achieves this using a spring-loaded assembly. The knob on the regulator adjusts the force of the control spring to achieve a desired pressure set point. Whenever the downstream pressure level drops lower than the desired set point, the poppet, or internal valve, opens a pathway for the higher pressure upstream to flow downstream. This continues until the pressure in the system reaches the regulator set pressure. At this point, the poppet or internal valve closes until there is a new downstream demand. It is also common to have a pressure gauge on a regulator so the user can monitor downstream pressure. Finally, in specific applications, such as air motors or pneumatic tools, a lubricator can be added to distribute a fine mist of lubricant into the compressed air to help lubricate downstream components. Now that the compressed air is clean, dry, and set to the correct pressure for the application, the next step is to direct it where to go to create motion. A directional control valve is used to achieve this task. This directional control valve has a series of internal pathways that can connect the air coming into the inlet port with one of 2 avenues to leave the valve, called working ports. Depending on the position of the moving element, which is typically called a spool, the air will be blocked from traveling down one pathway and allowed to travel down the other. The high spots on the spool, called lands, will block the air from proceeding down one path, while the lower sections on the spool, called grooves, will allow air to flow around them and proceed to one of the working ports. In this common type of valve, when the unit is not activated, the spool is forced to the left side of the valve by a spring.
In this position, you can see that this land blocks air from going out the number 4 working port, and instead is forced to go out working port number 2, because the grooved lower section of the spool allows air to flow past it and out to the number 2 working port. In order to change the direction of the air to the number 4 working port, the valve needs to be turned on. In most automated equipment, a PLC, or programmable logic controller, will instruct the valve to shift using an electrical signal. When the signal arrives at a portion of the valve called a solenoid coil, a magnetic field is created that pulls a cylindrical piece called a plunger towards it. When that plunger is unseated, it allows air from inside the valve, known as pilot pressure, to push the spool to the right. Once the spool reaches the far right side of the valve, the lands or high spots are now closing off the passage to the number 2 working port, and instead directing the compressed air to flow to the number 4 working port. When the signal from the PLC is removed, the force generated by the electromagnet is also removed, at which point the spring on the plunger returns it to its normal state, which removes the air signal that is pushing on the spool. The spring on the opposite end will return the spool to its default position once again, directing air back out the number 2 working port. The PLC can now direct air to whichever port is needed whenever it is needed. The next component in the system, the actuator, will allow us to do some useful work with the air we compressed, cleaned, and redirected. In most applications, the purpose of changing the direction of the compressed air with the valve is to cause motion in different directions. Parker makes a wide variety of actuators, or cylinders as they are also commonly called, that will convert compressed air into motion. The most common type of cylinder is the rodded variety displayed here. The actuator will create motion using the energy of the compressed air that is supplied to it by the directional control valve. We can see that the working port number 4 is connected to the back or cap end of the cylinder. When the compressed air pushes on the piston, it is forced to move forward inside a hollow cylinder that is commonly called the body. Đó thì chúng ta vừa xem nguyên hoạt động của bộ lọc khí. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần thứ tư, tức là hệ thống phân phối khí nén. Đây là một hình nó biểu diễn các hệ thống xử lý tạo máy nén khí và hệ thống xử lý khí nén trước lúc mà sử dụng trong một nhà máy. Thì ở đây chúng ta lưu ý 3 điều. Điều thứ nhất là các ống xả nước phải gắn ở mỗi góc nhà máy và ở các bình chứa trung gian. Để làm gì? Để lúc nào trong ống hoặc trong bình có nước thì chúng ta xả ra. Đây. Cái lưu ý thứ hai là các ống dẫn nên đặt nghiêng theo một góc 5 đến 10 độ. Để làm gì? Để nếu hơi nước có trong ống thì nó sẽ chảy một cách dễ dàng, không ứ đọng trong ống. Cái thứ ba là bộ lọc khí phải đặt ở từng bộ trước cái hệ thống khí nén hoạt động. Ví dụ như ở đây phía dưới có cái mài bằng tay bằng khí nén đó, thì chúng ta trước lúc sử dụng thì chúng ta đặt là bộ lọc, và bộ lọc vừa trình bày phần trước cho mọi người. Đấy. Như vậy đây là cái phần nội dung của chương 2. Bài đọc thêm ở nhà là chúng ta sẽ đọc những cái phần mà thầy vừa gợi ý đọc ở trong chương 2 trong bài giảng, và trong đó thì có rất nhiều video minh họa, chúng ta sẽ dễ dàng hiểu hơn. Nội dung học từ nhà có 3 bài. 2 bài là thứ nhất là so sánh ưu nhược điểm các loại nén khí, kỳ quanh gạt, piston, trục vít. Câu thứ hai là cái nguyên lý làm việc của máy nén khí trục vít một cấp có hệ thống dầu bôi trơn. Xin thưa, cái loại máy nén khí này nó sử dụng rất nhiều trong công nghiệp, cho nên chúng ta nên biết. Ví dụ thứ ba là tính toán, thì bài toán yêu cầu như vậy, thì bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là tính ra. Xin thưa, đây là toàn bộ nội dung của cái chương 2. Chúng ta sẽ kết thúc ở đây. Chúc các em mạnh khỏe, và chúng ta sẽ hẹn gặp nhau ở video tuần tiếp theo. Rất cảm ơn sự chú ý của các em.